Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi hình ảnh bé trai bị trói vào sợi dây xích, ngồi co ro ở một góc phòng ẩm thấp được chia sẻ, cộng đồng mạng đã tranh cãi gay gắt về cách dạy con được cho là của người bố này. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo đó, tài khoản Facebook có tên CVC đăng tải trên một cộng đồng mạng xã hội khá lớn với nội dung về đứa em họ, bé trai bị trói xích, khiến dư luận xôn xao. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel CVC kể lại hoàn cảnh khá đặc biệt của cậu bé. Mẹ của cậu bé mất sớm nên mọi người trong gia đình đều thương và hơi chiều cậu bé hơn những đứa trẻ khác. Chính vì vậy mà, hiện nay cậu bé đã được 15 tuổi nhưng lại nghịch phá, không nghe lời người lớn. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bố của cậu bé đã lập gia đình mới nhưng không mấy hòa hợp với cậu bé. Chính vì vậy cậu bé càng có xu hướng khó kiểm soát hơn. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh đó, em gái của cậu bé lại bị ung thư máu, gia đình đang từ khá già bỗng kiệt quệ dần. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. CVC cho biết cậu bé nghiện chơi điện tử nên thường xuyên bỏ nhà đi chơi, thậm chí là qua đêm. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra, cậu bé còn có hành động lấy trộm tiền của người lớn để đi chơi, đỉnh điểm là cậu bé đã lấy tiền để khám chữa bệnh của em gái mình. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hình ảnh cậu bé bị bố trói xích tại một góc nhà. Người nhà, gia đình và đặc biệt là bố của cậu bé đã dùng rất nhiều biện pháp để dạy dỗ nhưng đều không thành công. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi được anh họ, chính là CVC, khuyên bảo, thì cậu bé có hứa sẽ không tái phạm nữa. Thế nhưng đến ngày 13 tháng 6, cậu bé lại tiếp tục bỏ nhà đi. Đến tận chiều hôm sau, bố của cậu bé tìm thấy con mình đang ngủ ở quán điện tử. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc này, người bố có lẽ đã quá bất lực, đã từng nhốt cậu bé vào phòng nhưng tình hình không được cải thiện. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vì vậy, với cái nắng gắt giữa 13 giờ trưa hè, cậu bé bị bố xích vào chỗ mấy con chó, nơi cậu bé bị xích khá ẩm ướt và bẩn thỉu. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trao đổi với chúng tôi, CVC cho biết gia đình đã quá bất lực với trường hợp của cậu bé nghịch phá này. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiện tại cậu bé đã được bố thả ra, nhưng CVC cũng mong muốn tìm được biện pháp để dạy bảo em họ của mình. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi sự việc này được đăng tải lên mạng xã hội đã làm nhiều người tranh cãi về cách dạy dỗ con của người bố này. Mỗi bậc phụ huynh đều có những lúc bất lực trước sự khó dạy bảo của con cái, nên đôi lúc có những biện pháp hành hạ con trong lúc nóng giận. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có nhiều người cho rằng, hành động này của người bố là không nên vì dù sao cậu bé cũng mới 15 tuổi. Thế nhưng bên cạnh đó, vẫn có những người tỏ ra thông cảm với ông bố này trong những lúc bức xúc và bất lực với con mình. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Được biết bé trai đang sống cùng người bố ở Hà Nội. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật diễn biến của sự việc. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel.